Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Cơm chiên rất là dễ ăn và cũng dễ làm. Nhưng mà thật ra để chiên được một dĩa cơm mà hạt cơm nó tơi nè, nó không bị quá nhiều dầu mỡ, cũng cần những cái lưu ý. Thì hôm nay Diễm chia sẻ cái cách chiên cơm của nhà Diễm rất là đơn giản mà ngon như là nhà hàng vậy đó. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món cơm chiên với Diễm nha. Hôm nay Diễm chia sẻ cái món cơm chiên với tôm. Tùy mình thích ha, mình cũng có thể sử dụng thịt gà vẫn ngon. Thì Diễm có 12 con tôm ở đây nó đông đá. Vì vậy mình lấy ra, mình xả nước lạnh hoặc là mình để ở đây cho nó tan đá. Rồi mình mới quay trở lại mình lột vỏ sau. Bây giờ Diễm đi giới thiệu về cái gạo để mình làm cơm chiên. Ở đây Diễm có gạo dẻo mình ăn cơm hàng ngày là 160g, tức là một cái lon trong cái nồi cơm điện đó. Đây là cái hiệu mà Diễm dùng, gạo của Thái Lan nha. Gạo này khi mà mình nấu cơm chín mình ăn thì nó rất là dẻo và hạt cơm nó cũng dính lại với nhau nữa. Vì vậy mình cần pha thêm một cái loại gạo khô xốp. Thì ở đây Diễm dùng gạo Basmati của Ấn Độ là 80g, là 1/2 cái lon của nồi cơm điện ha. Đây là cái hiệu mà Diễm dùng. Gạo Basmati này khi mình nấu chín thì nó rất là khô xốp. Lượng đường và tinh bột trong gạo cũng thấp hơn là gạo dẻo mình ăn cơm bình thường. Diễm pha như vậy thì Diễm thấy khi mà mình chiên cơm rất là ngon, hạt cơm nó vẫn dẻo nhưng mà nó không có bị dính, nó tơi, nó xốp. Nếu mà mình nấu với cái số lượng nhiều thì mình cứ tính là 2 phần gạo dẻo và 1 phần gạo khô xốp là ngon. Gạo thì mình mang mình vo rửa lại cho sạch ha. Mình có thể vo bằng cái rây như vậy hoặc là mình vo trực tiếp trong cái nồi cơm điện vẫn được. Hôm nay Diễm vo bằng cái rây để Diễm đong cái lượng nước chính xác để Diễm có thể chia sẻ đó. Dưới 1,5 cái lon gạo của nồi cơm điện thì mình cần là 280ml nước ha. Hoặc là nồi cơm điện nó có sẵn cái đong mực nước như vậy thì mình canh thôi ha. Thì đó, Diễm canh là Diễm có 1,5 lon gạo thì cũng 1,5 lon nước. Rồi mình mang mình nấu cơm bình thường thôi ha. Mình nhấn nút nấu cơm. Cái này Diễm đang để bên cái nút mà nấu gạo lứt Diễm chuyển qua đây. Mình nấu chín là được. Trong thời gian này thì mình đi chuẩn bị rau củ. Ở đây Diễm có một củ cà rốt thì bào vỏ rồi, Diễm cân được là 80g. Cà rốt này bây giờ mình sẽ cắt hạt lựu nha. Tùy mình thích ha, tại vì Victor nhà Diễm nó không có thích ăn rau củ đó, nhưng mà Diễm vẫn cho, vì vậy Diễm sẽ cắt cái hạt lựu nó hơi nhỏ. Như vậy thì ăn dễ dàng hơn. Củ hành thì mình cần nửa củ, Diễm cân được 50g và mình cũng cắt hạt lựu bằng với cà rốt luôn nha. Rau củ nếu mình thích mình cũng có thể cho thêm bông cải xanh hoặc là cái hạt đậu Hà Lan cũng được luôn. Tiếp theo thì Diễm có hành lá là 20g, mình sử dụng cái phần hành xanh ha và mình cũng cắt nhỏ. Cái này là Diễm sử dụng hành lá tây bên đây thì nó hơi to. Vì cơm chiên với tôm vì vậy không thể nào thiếu tỏi được ha. Diễm có 15g tỏi. Bây giờ mình đập dập và mình cũng băm nhuyễn. Cơm chiên thường Diễm thấy mình chiên với tỏi nó sẽ thơm hơn là mình chiên với hành. Tôm sau khi nó đã tan đá thì mình mang mình rửa lại cho sạch và mình lột vỏ nha. Nếu mà cái đường chỉ đen nó còn thì mình lấy ra. Và cái con tôm này Diễm sẽ chia nó ra làm đôi. Để nguyên con thì mình thấy nó hơi to. Thì lượng tôm sau khi Diễm lột vỏ xong Diễm cân lại được là 130g ha. Một con thì nó khoảng 10g. Mình sẽ cần thêm 3 cái trứng gà nha. Mình lấy luôn lòng trắng và lòng đỏ. Mình tách sẵn trứng gà để ra như vậy, để tí xíu nữa mình chiên cho nó nhanh. Chiên cơm thì mình nghĩ mình sẽ dùng dầu, nhưng mà thực ra mình nên cần có bơ nữa mới ngon. Thì bơ mình nên sử dụng bơ động vật ha. Và ở đây Diễm dùng bơ có muối. Cái cách chiên cơm mà cho bơ thêm vào như vậy thì ngày xưa mẹ Diễm làm và Diễm thấy rất là ngon. Cơm nấu chín thì mình sẽ lấy ra và mình xới cho nó tơi ra hết ha. Và mình không cần phải đợi cơm nguội gì hết. Cơm nấu xong là mình có thể mang mình đi chiên liền. Mình có pha 2 loại gạo đó, vì vậy mình thấy hạt cơm nó tơi, nó xốp và vẫn dẻo ngon. Bắt một cái chảo to lên bếp Diễm sẽ cho 15g bơ là 1 muỗng canh. Tiếp theo là 1 muỗng canh dầu ăn. Và cái tỏi băm đó mình sẽ cho 2/3 vào. Mình chừa 1/3 lại, tí xíu nữa mình chiên với trứng. Và bây giờ mình bật bếp lên mình để cái lửa lớn ha.
mình đảo đều tay cho cái cục bơ này nó tan. Khi mà cục bơ này nó tan thì mình thấy tỏi nó cũng vừa thơm luôn á. Là lúc này á, mình sẽ lấy tôm mình cho vào trước. Tôm cho vào mình cũng giữ cái lửa lớn ha, và mình tơi nó ra. Rồi bây giờ mình nêm vào trong tôm này á 1 muỗng cà phê bột nêm gà. Còn nếu mà mình không có bột nêm gà thì mình cứ nêm bột nêm thường vẫn được nha. Cho bột nêm gà vào á, thì mình đảo sơ, tránh cho bên dưới tôm nó bị cháy đó. Rồi Diễm sẽ nêm thêm vào đây 1/3 muỗng cà phê tiêu. Cái thời gian đảo rất là nhanh ha. Tôm này tại vì mình cắt đôi á, nên nó cũng mau chín nữa. Mình chiên cái tôm này trong khoảng thời gian là 1 phút thôi. Mình đừng có chiên lâu thì cái tôm nó bị cứng lại, nó mất đi cái vị ngọt. Mình thấy tôm chuyển sang màu hồng hết thì mình tắt lửa ha. Và bây giờ mình gấp cái tôm này ra một cái chén. Sau khi gấp tôm ra hết á, thì mình bật lửa lớn lên trở lại. Và đợi dầu nó sôi đó thì mình cho cà rốt vào. Mình nêm vào đây 1/5 muỗng cà phê muối. Mình đảo thiệt là nhanh tay nha, mình vẫn giữ cái lửa lớn. Mình đảo khoảng chừng 45 giây á, khi mà mình thấy cà rốt á, nó chuyển sang cái màu trong tí xíu á. Lúc này rất là thơm luôn. Thì bây giờ á, mình mới lấy củ hành tây mình cho vào. Cho củ hành tây vào thì mình cũng giữ cái lửa lớn và mình đảo nhanh tay khoảng 30 giây là mình nhắc khỏi bếp. Mình đừng có đảo lâu quá làm cho củ hành tây nó bị mềm nha. Còn nếu mà mình thích ăn cái củ hành tây nó giòn á thì mình đảo chừng 15 giây là mình nhắc khỏi bếp được. Nhắc khỏi bếp á, thì mình sẽ cho củ hành tây và cà rốt này ra một cái chén riêng ha. Mình cho hết cái phần dầu và phần nước chảy ra từ cà rốt luôn. Bắt cái chảo trở lại bếp. Bây giờ Diễm cho thêm vào đây 15 gram bơ và 2/3 muỗng canh dầu ăn. Lượng tỏi còn lại á 1/3 mình cho hết vào luôn nha. Rồi bây giờ mình cũng bật cái lửa lớn và mình phi cho cái phần tỏi này nó thơm. Hồi lâu rồi á, Diễm có xem được một cái clip ngắn của một đầu bếp Thái Lan chiên cơm và Diễm đã thử theo cái cách này. Diễm thấy rất là ngon, rất là giống như một cái nhà hàng mà Diễm ăn cơm chiên Diễm rất là thích ở bên Thái Lan. Khi tỏi thơm rồi thì mình cho trứng vào ha. Mình đảo sơ ở bên dưới tránh cho tỏi nó bị cháy đó. Làm bể cái lòng đỏ ra nha. Rồi bây giờ mình nêm vào đây 1/5 muỗng cà phê muối. Rồi bây giờ mình đảo cho trứng nó chín, lòng đỏ và lòng trắng nó hòa với nhau. Cách chiên như vậy á, làm cho trứng nó vừa có cái vị béo rất là thơm, khi mà ăn chung với cơm ngon lắm luôn. Khi mà mình thấy trứng nó vừa chín sơ, đừng có chiên lâu quá ha, thì nó dễ bị khô. Thì mình lấy cơm á, mình cho vào liền, mình cho hết cái lượng cơm luôn ha. Với cái phần công thức này á, thì nhà Diễm á, ăn 3 người á, là vừa đủ đó. Nhiều khi hơi thiếu tí xíu, tại vì rất là ngon. Rồi bây giờ mình đảo sơ cho cái phần trứng bên dưới nó không có bị cháy đó. Mình tơi cơm ra nha. Mình vẫn giữ cái lửa lớn. Sau đó mình sẽ nêm vào đây 1/2 muỗng cà phê muối. Rồi mình tiếp tục mình chiên ở cái lửa lớn, mình đảo thật là đều tay. Cái gia vị này Diễm nêm thì rất là vừa ăn, mình không cần phải dùng thêm nước tương hay nước mắm gì nữa ha. Mình đảo khoảng chừng 30 giây à, mình thấy hạt cơm nó đã tơi ra như vậy. Thì mình sẽ lấy tôm á, mình cho vào. Nếu mà tôm á, nó có ra nước thì mình cho luôn cái phần nước vào ha, tại vì nước tôm rất là ngọt. Cho tôm vào á, thì mình đảo cho tôm nó đều với lại cái cơm và trứng. Thời gian cũng khoảng chừng 15 tới 20 giây à. Rồi mình cho cà rốt và củ hành tây vào luôn. Hành lá hồi nãy mình cắt nhỏ đó, mình cũng cho vào lúc này. Rồi mình đảo thiệt là nhanh tay ha, thêm 15 cho tới 20 giây nữa, cho rau củ á, nó hòa đều vào trong cái phần cơm là mình nhắc khỏi bếp. Rất là hấp dẫn luôn, nguyên liệu đơn giản và làm cũng nhanh nữa, nhưng mà đảm bảo là ngon, có khi hơn nhà hàng luôn đó. Để Diễm quay gần cho mình xem, thì mình thấy hạt cơm nó tơi ra nè, và nó bóng, nó dẻo. Khi mà mình ăn á, mình không có bị ngán do dầu nhiều quá, mà nó lại rất là thơm. Cơm chiên này á, thì mình chiên xong Diễm thấy mình ăn liền là ngon nhất ha.
Nhà Diễm thường cuối tuần nếu mà không biết ăn gì buổi trưa đó thì Diễm hay làm cái món cơm chiên này. Nếu mà mình thích cay thì mình có thể cho thêm vài cái lát ớt, rồi mình rắc tiêu lên trên. Khi ăn cơm chiên ở Thái Lan Diễm rất là thích, tại vì lúc nào cũng cho mình thêm một cái lát chanh kèm theo. Cơm chiên vì nó có dầu mỡ đó, mình cho tí xíu chanh thôi. Khi mà mình ăn mình sẽ có cái cảm giác nó rất là tươi, và chanh nó có cái vị chua nhẹ làm cho mình đỡ ngán hơn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em có được bữa ăn thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.